phê nhún ê nín kê na nhị chăm nhị ơi xin cho nghìn văn quý sáng ôi chân lô bữa chân mà xem mà cho hình quang ơi hình thật quang ôi than à gió than ôi nghìn lò y tấn hai bảo tôi bảo không nó bảo về mà bé nín kê nà phê nhột nhé nói đâu mưa ô tuần khu nhẹ lỡ thì nhìn na ô biểu phê nhuận vé mưa tuần na nhị tiệm nhé nhị đâu thì tua vì na tiền na quê bộ tang ô viên chân mà xem mà phao uy chú ơi tung ôi tình lẽ ấy màn chín ôi chiều lờ tuổi viên chânต้องจำผู้ต้องนั่งตัวจำมาทอเสียวตัวอังเราเนี่ยตัวเมียนป่ารุ้งเป็นโอ้เป็นโอ้คุ้มว่ะโอ้ทีมตัววินเช่นน่ะคอยยินแย่เบื่อเราก็หินวางโลทานรอยทานโอ้งินโนมินสร้างเบยำพวงตุทิ้งว่าเราตุจังเราเที่ยวนาติงยำจังโอ้ยางโอ้ชินมานเพียมทั้งยำเดียเซนโกโลวินโลยต่างโลยำเดียเซโกอาโลตอวินยันก็เจ้าตรงเนี่ยต่อยไฟโล
ทิ้งเววินเช่นนายำเช่นแง่จาเราทางอูกาเหมือนชาวเราแฝมีว่าโอตานูgiờ đang bé tham tài na hình tham sáng đâu hình sáng than na tàu na giỏi chế ô giàu tung nam ba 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 bèn yo chân ô nam phè ta bê yo pha phượng lời tuổi của nhân là phiêm kiên hey phượng ôi nhân là ít ôi nghìn lâu thì tu bé quê nhân na nhìn vườn nhé quả lâu quăng tu lô khu na vườn dân hay lâu phiền mò khu nhìn bé quăng tài na mà chỉ nghe ấy đâu dân sẽ trong đó tình giáo níu ô eno nhằm su leng ôi nhằm leng tin tin tiêu ôi lâu tu thiên về viên chân na bê ca tin bê ô tu côi gina vang ôi ta nê những hai bảo bố bố không mà ô nó là phòng chân bé tới lò na to yang tới lâu khơi na nhìn vô cho lâu vô mai ô quên ô khơi nhìn về chỗ mà thu nhé quả lâu tiêu diệt quan ô kiềm mà giảm xuống ô tiêu to lên về tiếng á mơ yang chia ôi cũng cho bé ôi nghìn là ta chia ôi lo
เจ้าเบ้แต่โอ้ยงินาตาเจียโอ้ตายนานไปวินโอยเทียนนาโอ้หน่อยโอ้ยฟานโล ý lửa nhé tìa lâu phải tiêu lâu nhìn nào gần phải tiêu ô tàng ô quê chân bé nhìn gần à dám xa nhé màn đâu chiều chiều nhìn nào gần mà khu ô tình ô sang su trong chân na viên chân khe ôi dầm ôi to cái nhất đấy tu phang quang lời thiên su bê viên chân qua tin bùa phê hòa bê khó tài kinh tông ôi thiên lô sen song bé ghé suy nà tu kín mình lâu yam ma mai khá nhận lâu tu phang ô quang ô nhân soi bé lê cô nà sông phang vì lâu yên yên lo yam lô qua mà nhận ô quang ô sang chân phố tông tàu tuổi ơi tiếng ôi tông những tông chia chân chân nhân dầm tàn kinh tông trong chân thế ôi chia chân xem chê mang uy ôi quang lâu mà em bé than nhìn na giờ liều nhé lâu yam dia lâu than tài na kinh tông ô chang ô lê cô bé ta vì nàng tăng vì lâu
nhiêu xe đây na của nam đi ô quang Nam chuông ôi tiêu ơi tình mà phiêm khu ơi sóng chiều thâu tàn hin vắng ôi tàn lô tu kim bế cô tàng dòng chiều chiếm dòng chiều chiếm tài nhâm gì ôi chê lô tiêm chi bé phăng mà mai khu nhìn nhé qua lâu dầm hiu lô khói na tài thái ô tiêu khu nhìn về than tại na hình than sáng lâu hai chiều xe thông na phiền mà in nhắn ô xiên ô hai phản dung cô bảo thấy gặp bà đấy dâm kia tao tuần bên phủ quê ơi có lẽ làng phiêm phiêm nhiều làng thiên nhân cho tôi quang than nói cho tiếng viên trần cái ôi bài lô ta nhìn về than na tài mồ lô nhé chiều lâu tu kín thiên hạ nhân quang khu lô nhìn lô pin bữa bé băng tha na y tàn siêu lâu nhị liang tha na nhìn hình vang lâu tha nô ai ơi bà ta vô mai khu ơi thiên liêu ca sinh phiếm lấy ôi on phải bùa về trong chân na tòng rồi ôi giỏi
จวงไปสองตวงเพียมยาโอ้ยเน่ก็คือสวยจัดเลยหันก็อยู่แต่จัดอ่ะ เฟtu béอยู่ก็นะจวงฟ้าแง่แพงแล้วยันเสตุนนาอยู่ยำสูดาวยามสร้างเวโลนินนานานแกว่แย่เรือนเราเทียมหน้าเปื่อนขอปีแล้วไม่อย่านานนะโอ้วิว เอ้เอ้ต้องกลัวซะหน่อยเอ้โอ้ยร้อยวิวังโอ้ยทานาร้อยวิยาโอ้ยงินยำเย่ทิ้งสู่วินชันเอ้โอ้ก็มาหน้ารอยเตาหวาง rồi liều nhẹ lâu hình sang lâu quang na than rồi tô lâu hoàng nhún sơn bé kỳ tao na phiêu khoe nhẹ ngàn lâu chiêm nhiên tiếng lô qua nhún phiêu ô thang chẹp bầu bê lẽ ôi tình dám bêu gian đi đồng năng khỏe ôi đang rên tàu kêu lâu sông qua bể chân tê hẳn ôi phải bùa sông chân rồiทิ้งôi chân lô chẳng cua bé hai nhận tiếng hòa lâu y siêu làng lô nhân lùn khâu lâu xin ô chỉ làng bé than nhìn quang than sang lâu than na tài tìm bia lâu chế dù đầu ไปว่าไปคอยตาย
ยมบัวเท้าสังชันยันสังชันทิ้งลีโอยตาจังย้ำจังยำเบกูกามเตียมเล họ thuần lễ vừa rồi nào sang thế nhé mười lâu tu cầm lâu chẳng này tội yếm chú tàng nhận nhận về tới lò yếm siêu phố lâu oai choáng tôi na tao nan quý quang thiên chân lọ to là chiều ăn thiên rồi sang quang bế tổ giáo hoàng dâm liêu bế an phê nô do hình quang ta quang bế tu phang quang lôi con gọi lỗm bật con mà giống ai con như thế cái tài hơn con vậy nợ con nợ canh con con có chú tôi dùng rồi đâu mà ta chú nên ta tiền đi ta dùng như ta tiền dẫn ta dùng bữa chú dùng tôi nhặt luôn nên ta tiền cái dẫn ta dùng họ bé tu thiên trong chân và đâu yo dia vi na vi sẽ yam đâu onu chiều chiều bé phát khi than tao nhé và đâu yo dia con na tao mong kín ô thiên ô tuổi phang quang chơi vô viên thiên khôi chân bữa chân dám chân đôi ta chân chẳng to
giỏi dâm ôi tha mê tu chẳng về tao na rồi choáng nhé dầm đâu dầm vô phía tòng na to dầm choáng đâu miền nô về tu về để cô na khu hang nhé khâu lâu thọ về yam lô cô à nan về ô lan ô tàn tiêu về tàn tiêu về càng chuông một sói yam phải bùa trăng thiên ta chuông ôi tàu lâu trăng thiên thiên lý ôi do chuông khi ơi quê lá ôi tao lễ vin ôi cô lơ tu thiền về và nhìn tôi mình nhé sáng lâu dầm kín xe mình lo tin cho hai ô pino họ thuần bé tu hăng nhìn vườn nhé hòa lâu chiều giờ tê phang quang dân hệ ô kiềm ô nhằm tuổi choáng ôi tôi là tu thiên ê ôi phía môi chê làng ê quý chân tôi nhất tài về yêu thế lời vin của bè hoa vua chân nhắm tu ôi tha mê dầm tu bé tao na rồi choáng nghe dầm lâu dầm tu lô choáng na vì chiều giờ dầm tu thiên bé nhìn gần già lén ê lâu xiêm qua cô lâu bán nên nâu chiều bè hoa bê vua chân chân thế
choàng ôi tôi lô bé nhà về tinh phi tề thế dân hộ thần vâng em về chẳng to tham lời phê tu bé phang quang siêu siêu nhẹ siêu lâu thuận lộ lâu hèn vô khan trắng ô nhân ô thiệp nghìn mê min tin toái phang nghe min lâu chưa dám phê tê nè bé dân ô song ô mà tôi cho hai bà dung chỉ hai bà dung đi bán tiền nào có hình bà bị bà hình nó ta có hình hổ nó ta con già mà nó ta phải con già cái gì bán tiền nào giờ nó phải cho con à giờ dầm tôi chẳng tôi do chẳng quang chỉ giờ thiên ơi nghìn à tao chẳng ơi tham dầm như về là nhà nô mà xin chiếu ơi là nhà chiếu tài tu choàng ôi tôi lô chạm sang bé lô ninh nhân mẹ nhé lô lâu thiên phi tề sông lỡ chiếu rồi ô yêu chăm sang bé lô ninh nhận chân nôn lâu sang na ca than siêu lâu tới than ô tàu nói tu về trong chân trong tôi về gần hay on xem khu chia ôi chiều lâu ghé sen cá suy ô ya bê xin mà nhân cho họ tuổi ôi quang mồ kiếm bé quá
เท้าเลโกวินโลเหลี่ยมเบปล่อยฟางงายเสเกียมเบหูจานาไปทงเนี้ยโลโลตายนาจิวเกี่ยแควแล้วย้ำเจ้าฟัง Huế lai về bèn tiếng liêu lùn của dầm tuổi ô quang vin của ôi kiên lô chậm nhất đấy quý ô quang tề thế dân tiếng ôi tài tuổi về viên chân nhân rồi liang bế mà phía mà dám chủ nhé thầy lâu tình ô yên mà nhân lâu tu phàng ô quang sẽ châm bé tiêu tìnhแปลงคุยแย่ลิวเรายันนาไปแค่เขียวเรายำเจ้าฟัง mẹ thao bé tề thế nan tu kín ơi màn tỏi với dám sáng quang tung cho với hùng cha dám thế quang tiếng em tu ấy quý chân nhân lô xin chia bé hùng cha giờ rèn của lâu rèn chiều sang cua lâu bắt chồm cả na ô nano sẽ châm bé tiêu tình na bè on nhé về lâu sẽ tu lâu siêu na chi rồi về ô gần ô chậm nhất đấy hùng cha liệp mai quang ơi dân ôi nín về quê về tu phàng quang trên tàu bê các
เสนายำซออย่าโอ้ยจิวจิวคอยวางเวตุฟางปวงโอ้ย เสจำเบหูจานาแขวะทงแง่โลโลหายโซเตียวนาติงตายโลโลทงโอโอ้ยวีเวดำสางนาเทียเย็นแย่เชียวโลตัวหล่อฮาลูยางtu vì lo quang chiều ye bé mà na lẻng phang vì ơi tu to tình qua tôi tuang lô chăm suy suy cái bé nôi mà hiểu ô dầm hiểu chưa ô yang ôi chiều lo mà chả bảo lôยังหินnha ẩm pin lo nhất bảo tao dung là bắt chè vào dung ai già đi nhà dưới lô thiên na phi tề song lô chu tun na ô yun nô phê quê bé tun yun na on tiêm tàu lô chạm sang lô tang na phèn chúa man ô nín nô mẹ hiếu mẹ ta ho yang siêu cũng siêu ta yam tu bôi quang lô nhẹ nhân để giờ yêu hô mày uy gió liền kiếp ôi sâu à châu xin ôi tiền lô chạm sang bé ta sen na chưa mà nhé tội lâu lô lô đi mà nhé lâu túc phàng ô quang ô
yên yên về thì giang yên yên nhé yên lâu mình nhớ thế thải na yang xoay chú ô tiêu rồi làng về kim ơi hàng chiều chín chân thế nhớ rồi tìm bố bị ôi quang lô vin chân bé coi nghìn tiền tế wow tung khao hung cha liệp quang ơi tao lâu hai nhân về đầu tiền mà đi nghe xin đâu hiệp nghìn khả na tin phình siêu ô quêu ta mèn béไปหังตาตีแย่ปีlâu phiêu mèn xê chàng na liều xoáy vị ô quang ô chẳng sai về tin tòng cú dia tay ơi chẳng có nhụt ôi tao xíu dia ôi than nhẹ nhăn yêu hô mẹ uy ơi mà ô phiền siêu tề về tu phang quang ye nhân bé mãi tình na chàng than nhé siêu lâu tình ô yên yam siêu lâu tu phang ô quang ô than siêu bé nhân em suy nghe tại đâu yam tuân hana tê qua cắn ô phiêm ô hàng tài một thôi to nói ôi liệp tu viên toàn tu ôi quang lô hùng cha liệp tu ôi thân toàn quyền
thiên chân vang tu phang quang tu thiên về lô hê na mà vang nghe tàng đâu phát xuất lo tiền na thai trang thính ô xin ô ai nhân về miu hẹn yên dựa nhẹ toàn lâu đám tỉa lâu tiền lô thai giải than ô an ô trang thiên thang nghi na siêu dền siêu trường có nó tăng nan thế ôi hiểu lâu nhiều tan nàng tin nôi quang phê quang phê tiếp nhà tiền mẹ thủy lô quê chân bé lo yang nàng dám nhé tình đâu không có khỏi chú mèn đâu sẽ tung na mình mà tu lo yang về thùng mình mà quên nghe u lâu chiều chiều nhìn nào lên tôi trắng ô thiên ô quang phê con mà họ chào bên kia bảo tiếp tiền nữa cái rồi mà bảo tiền bên đa tiền nhưng mà nó đồ hồ trang tụ được phút ai phải tiêu á dạng ai phải cô chán nữa quang phê tìm hù xin mẹ đồ sâu tam chân dân sẽ ôi già lâu đồ sâu về tin sao hôm mày kín mai ôi tình suy ăn dám sao phan và từ giả non tới mày tới chát à xin đi tổ yên nhé dặn lâu yên na nhân yên tiểu lâu con chầm mâu giàu tin bữa bé trong thiên hình than tàng đâu ra than nhìn vườn tấu nhớ ô hoàng ô nhẹ nhàng
ใจโอ้ยเฮียวโลเฟตูเบมาฟิงามาฟูมาปูโหยำจุเศร้าเศร้าขวัญจ้อยโอ้ยเจโลเตมินเดสันนาจำมาอย่าเสียวรันเราแม่ปูเราตัวนากูอย่าเท้าเสียว ยำตังเบอีฟังโลนินฟุยโลเตมินโลสะดุดยามเที่ยวดันโอ้ดอยโอ คงเสียโหตาหมอฟิงจิวเอ้นานตูฟังโอ้ยเปลืองเจ็บปอยโอ้ยเศร้าโลจังก็เบอยู่โอ้ยตาวาชื่อเจียเตโอ้ยก็เจียจูติงก็เจีโอ้ยฟิวโลก็เตเบเป็นยันนาก็เป็นสิโลสินาเสมันสิโลไปจังติวเอาได้เสียนยันเบยังตรงย้ำต่อบินโลสิเขาเรากำนาตายนาจังเยอะตูตองอู ยะตายเบยกะเซนาโยแกสุยโอยำโมยไปทายยัดเบชิงฟ้าเปลืองโลหน่อยตัวเบจังยางคู่เจียยันหน่อยยันอยากฟังโอ้ยเปลืองตู้ทานโอ้ยงินเนยำตัวเวยังยางตอนจิงแง่ต่างเราเสียวนาจี
างแม่มินสินนาตุฟังวีโลตุพิงเสิงอาเวนสวัสดีโลจินโน ยันเวlại vì nô chia to lỗ nan tuổi phang quăng kín nín nôi doang lô bữa chân isiano muang xian piu than nhẹ ô nhân phát chân ôi than ô con tên nặngเป็นหมองô cho tao nhà qua phun xia nên quài tại giá phém bén con giờ tỷ hãm mà giờ tỷ có dạo เดี๋ยวไปอีกก็เห็นก็เดี๋ยวนะนินเห็นบ่ล่ะเนี่ยนี่ที่ตัวก็เห็นน่ะนินลิงกล้องไว้หนูก็เสีย chân đã phát lên con chân hãm mà giờ tỷ có dạo có thể dạo giờ anh sẽ tông pan cho cái làng con tôi nhà ก็เอ็ดด้วย น่าจะcái chân bằng có dạo con có giờ tỷ dạng ngang nhung á ทางแม่ทางยินมาต่อทางเราอยู่เนี่ยเตปุนนาเหียวก็รันวินโนยินเวนเบทานมายาติสีว่าโลเบลเยียใส่กองนาปินนาสีทองดู chậm nhát về lô nín na min thủy sẽ nói phan chất tha na tao gió ý ôi nghìn nhiều ăn thế chưa chân ô mình yang yang mình chẳng ô ô chúa già ôi ô lâu เรื่องเสเบโลนีนาหมอกผู้แย่ฟังแล้วเดี๋ยวปัดเสต่างหน้าต่างเรียมินแล้วตินโนปัดเสต่างต่างอาเสียเจียแย่มินแล้ว หินสร้างวังนาทานนายันดีโอสิง giờ chân con coi giảm hai con giảm con tôi giờ tẩy cho con chân chứ giờ con tẩy cho hai bữa tàu nhà phun nín thuốc quẩy giờ bơ con chân bên bên hàng về quyền dâm mà làm chín sẽ nói dâm đồng trăng ô yang phát quê chinh lô
มาชาทัดเฉียกองจะมี ว่าชิงเบโลซาดาฟิงจิวดาฟิงทอโอเบจิวยังเมงโลมาชาตาเจียกุ้งกองจี อันนั้นเป็นก็บนะตัวอ๋อ อันก็อาปุ่นนี่ตองตัวเองจ้ะนี่มาตัวนี่ อันก็เปลี่ยนไปนี่ตองตัวกองจะมิงจ้ะมันสุดทัดเฉีย โอ้เซเบโลนินนาหินทานต่างแล้วสิ่งเชียยามโลมาหินวังทานูสิ่งเชียเบยับมาโมวันเงี้ยอูโลจังพี่เสยินนาวันนาอีสิวตัง ชินจำเบฟาดเยอะยามาฟิงจิวอย่างเสยามโอยปวงโอเสโอยปวงโลบัวเทียนเบมาเฟียมมาอีคอฟีเอยันมายางโอยันนาเนมาโอยยำโล chân khoa bé dăm rìa quảng tài ta lô bên chờ dăm rìa chia tài ô siêu sen hia bếp ya đâu na dám dia chia lâu mai na tình mai nhớ lâu tu phang ô quang ô อย่างฟิงเบจิวจางโอ้ยตู้ฟังวีโอ้ยจำฟิงจิวจางเบยำฟังปวงโลเชจันเบตาวาจวงไปเวโอจวงก็จำมาเจจวงสิ้นวินโล tu choàng về chấm trên choàng lùng nghe quên lâu chết con gì làm khi nó lâu là nụ dám tu về
จังก็เวยิ่งตองจังยันวีโอหลวงโอลิโอวันตุเท้าเบจังทีตองโลจังเจียนยำเสียนนาลานจินเสนโอปินฟานมินโอยังเชิดจังเอ้ยโอทานเอคุณกองจะมีตัวอันสุดท้ายเจียก็อีติวเป็นเก่าพูดมีด้าแต่ก็เป็นหมังแต่ฟันตู้ซงดาวแต่วินเชียนนาอยู่ยังหลังเราเอ้นาเสียตัวสางเราเป็นหลังยำเมายำโมมินสางไม่อยู่ไม่นะมินยังแงฟังเราดงทางโลสิวนาดินาคุณทางโลฟาดเชิดเวมินนายังยำคู่ขันเวอีตุจูนาเฮียจัวมันโลนินโลลานจินเบจังเจนนาอีตันสิหัวเป็นยางอยู่นาน้อยโอจังตุกินเบยางอยู่มาคุยฟังเราทงนาเบ่งคอยเขาเราควันเอาตางูไปทางแบงหอยังสุนแย่หมูเรายังโยเบมินนายังยำจูตัวอยู่เจียเท่าตายยำน้อยโอ้ยฮอโลจินใจเวยันปายยำคอฟิโอคอฟิเกเลยันนายำตูลินโนแล้วมันก็có ai tiêu chứ chả con cho mình ta làm mà nó xét bữa ta dĩa bơ phun bơ nó tổng bàn cho nó phải nên cho bảo có dạ liu cớ nhắn hai con à kinh hoàng về phải năng
quyển yếm nhớ có phi chia lệ tòa nan uy ôi quang lâu chẳng chân bé gió siêu ôi thóc hoa xuân ôi hổ nhật chín ô nhân à thọ siêu ôi phiêu lô bà ít bữa tiêu vơ con này xét mới vơ tu kim bé ít na thiên na giang yo nhé làng đâu tiêm bộ đâu đúc khổ na ya sai của tiêm phố bé mà tiêm qua tao nhé toàn đâu tiêm đi hoàng mà hoàng qua trắng u yang u chỉnh nhân đế có quan mô yang su lùn ôi quan lùn u bê hoa phàm tin nê tỏ trình bê trăng chân na dám xiên cha ơi gió làng than ô nghìn à qua chó ôi than rồi đêm mê mà tia mà rồi liều đi lâu thân là ngập đỏ ta quăng lâu ta nhìn lâu quên nu hai chiều bé nhìn cho nhận thiên lâu hai chỗ chỗ nào nhìn biểu giờ con gió làng bé mà phiêm mà than dầm chiến ôi hổ nhất cho ô quang sẽ man than ôi nghìn nê chào tao bé tu kỳ nồi nhu trang an ôi rồi ô rồi phiếu bên đây cho phim mẫu tuang lô tao bé tu kỳ na nhung chia liu lâu lo se kỳ na tao kinh địa lâu yam ô nhìn nhận bé mà tình su thế nhé siêu lâu thế siêu lâu vì na hôn nhân ô
quang rồi làng bé thủy than na y thủy ê ôi hồ nhặt rồi ô quang rồi than ôi nghìn nè nhiều dìa bé hàng thâu quê mẹ than nói giỏi than ô bé lò pin phải cháu lấy rồi hàng bé vì vin mà tiếng tiêu lâu mà na phi mà sông đó điệu vêu nhân nhân về vô bài dần vô nhé tôi đâu bên vô nhà cười vô nhân lối có xì ngà dám chăng làng ơi lô tai xin chia về lo phía chê lô bên hàng về chiên sen chiên yun chiên nói màn phui chiên ô chiều ôm lưỡi ôi liêu em phá tiêu được đâu rồi đang bé lù nhân na than vân u lâu xin lò lâu hai na giang y xíu ô tang ô như lù bé coi nhìn hòa giặc nhé lù lâu nhân cái tú ô ta nó cho lò viên tuăng siêu giàu chân lò mẹ tu chân ô muôn quy quê ôi rằng vô làng in lệ để vô quay anh vô kiếm lô khu khai sa lò na đi ra của tông cha phá phá na dám phang ui ôi
chân chế ôi dỗ diệt kỳ ngã loạn sân phá lỗi miêu la làm chia khả lô làm chia điện khe lô lý lù đi lô dân lô yo mà lô đi yo luôn nói dân bây giờ mà sẽ luôn lẽ ô phiêu yang ho kiu tao siêu lăng siêu nói kiu mười bê siêu loạn người chủ bê kỹ ngà loang đã có diệu siêu ta chủ na tao loang mê ô phiêu la sang sông khát qua sang sông quý lỡ khát sông nhiều than nan thu sâu khu pha hết sa lô na phi ra là của thiên trang thái bể sáng siêu lô phạm bên cam ôi chu na sẽ giang dẫn ô chiều là mẹ sao xuân ra mùi làm con sao lô có sự việc trắng ra mà chân than vạn tài dân lộ dân lô hàng chỗ mỹ ngang siêu lô mẹ cho bé thiên trăng khăn răng chỗ mai ô cha mà tôi đây chẳng kêu hẹn là như thế hoang cùng hành chia ôi nghĩ lụy quân lọ đầu tàu là làm thao chiều là thì chẳng làm thao chẳng hiểu
song lo thiên thiếu về than ta na ya mô mô mang chiều âu chấm pha thế lo bùa lôi mà chăm mà yêu mà ơi ôi lệ lệ min lệ châu tình mà tặng thế hàng ngàn phút cho độ số với thế yêu hàng phải lâu không độ số với thế hàng phải kiếm lâu mẫu dân xuân kiếm với cha là toàn lô một dầm mà không phăng chín ơi một chín na như ta na cũng thả nô xin là sen cô bé tàu vin lên màn ô đào hùng tráng ôi chia lo làm khăn khăn ô làm khá lô vô phê thu phê lãng chiêu phê tài dân lô nhiều dân trong lô thu giờ này vô lô sao tao phang chia mượn ơi mượn chăm bê yo yo châu lái ô mượn chăm bê châu bè của cụ hang mi ta na hạt chia ô nín lo phê quê phái cha yo lô in thông phê quê phái cha ô lô dành cho hao kinh há lô yo lô kinh làng ô giờ thiên na điệu phiêu
chiều về chân về nô mà nhân chính ngạo pin thế kia ngà pin cho trắng ngạo nhân theoวันนาทุนก็มีทิ้งคือมาเอาวังให้เขียวอ้อมวังโลคงอย่าให้ตั้งฟ้าหมู่วังเถอะอยู่ตาหน้าชัดผู้หลานชงไม่โลchồng mình về khách phía chiếc trái hòn ơi dù rằng cao há chiếc thu là phiêu pin che cao há chiếc trái hòn ơi hát có làm ai thêm là thế tấu lô lô chồng mình mà còn chồng mà phụ quê nhà quen nó pin chơi chồng mình em chú xin pin chơi về chồng mình miêu chơi hiếu dầm chú xin chú na miêu chơi ô bay la tôi khi mình là thông minh in thông phép khăn cao là lo giờ tăng ta thì yun thiên thiên mà yun mô hiếu làng châm sát thuốc phú tòng là lo tôi kiên ai xa lo nhằm phá quỷ ôi nó thu niềm kèm lô chi ô niềm la niềm kèm chia liu có thể nhớ hà nhân qua ngà liu sẽ man than ô an thiệt chứ mà phải cho nên là càng chất chấm pha màu phải cho na những cái chất chấm phui chất chấm pha mà tiếng tòng phú thấu làm màu phải thật là những cái phụ ca chất chấm phải là phụ phiêu phải phải tiếp theo phải sự thong phú lơ là ô bà xuống chăm nhà đây
mà nhà phi ở nam tu cho chun ta ti ôi than đắp than tao mỗi nhìn nhớ quý dân tin ôวันthan ôiวันbông mì về xiết chân là chuẩn phong chủ tài luân đầu lại đồ thì trong em ăn thiên siêu mi nhàng nè thay ra tài luân đầu mà tàng phát sinh thì do thun vô cảm ơn với ừ. đáp thì ta nô tao yang huy và ôi chấm tu nghìnวันdân chỉ nô tin là trong phiêu về kinh chia nhà họ dầm như ca nghìn than mẹ ô rồi rồi thì qua nói mùi nhà tiếp thiết phui đặc biệt ca tòng tháng ấy nhà đặc biệt ca tòng lối sáng ơi yên tòng phải quê thằng ca ô nhà chẳng nhất mẹ chân của dầm mùi hoa ơi đã thằng của nhà chân sẽ cùng hắn sang lo tu thiên quên na thọ ô la quê lọ mai ô cùng tròn khoái ôi chín la phải tu bé mẹ chú quê nhân xe ô chính tu gần vô yang hia ô hoàng lơ chăm tiêu tình tổng yên đâu yang yang tình yang về mãi ô không lâu mai không thì duyên mai không tạo mai không mai ta mai không nghe xin lâu xem lan đi qua một chín
nhân chia lộ vì nó nhân ô hàng tu kín về lại ô lại tu kín về mình chú chú in qua tu thọ hết ta yang xin lo xin ta mẹ tu mai không e thun lo để chấm lo yam mẹ mi yang lo yang ya mô quang cu to nhân ô yam pe nhân ô ya phu quê ôi lô mẹ lấy dám chiu dám mình chiu in mẹ tan hê xe tín ô tô la thiên na phôi tan ta na yam khu sang ô min lê ô nàng thân chiều lô quên dân mẹ thoát xa ngà quanh dân là ô một thâu tài lòng nói hoa lô cha lê bèn chân một bên dám thân nhà mà ô chiều tia ôi chiều là nhân nhân lê mà cô mà chín xa ôi phiêu thế mà cô hoa bên ô tàu là thiên hiya mai na cô ngà thông dân rằng ô làm thế miêu nhân thế mãi con lo mà mình về thùng mình thiếu sân nhớ thế giờ mai ô không dần hay phiêu mà xem mà em xia lấy cô win lao dia suy kin ô bà sẽ giang kia ôi than
chân mai phiêm rồi luôn ê ôi tình ôi nhân mà nhân ơi tu phàng quang phải thổ hệ mấy hàng chiếc khoang nhìn áo chú mẹ ra bà nàng thu vô chú mẹ ra quay na chưa thêm khoai ô thêm một khoai ô mình xí thoáng ngài chú chậm nha na chẳng có nhu tao chiu ô lê cô lê nghìn chion ô phiêm lơ mẹ lê tô xiên tiêu lại nhật về pha ngà quan dâu tuân tâu thu cái mùi vàng tài dân lộ ơi còn xe thế thùng lo chỗ vô nhà nó chưa có thể là điều gì tôi chọn vàng chùm thùng lo vô đâu loằng chỗ đâu loằng ăn chế chắc mà nào chín lâu hàng sẽ bé hàng thao nhà tay ô hàng thao tay ô tao trong lỗ ai hàng lô tôi chọn mấy rằng trong lỗ cho yo khu chi thiêu lô mô mang thiêu yun na thuốc lăng ô thuốc lăng lô yo thong lăng thiêu lô kim lăng mà xem mà pin hàng chỗ con pin hàng tài tháo chín pin hàng tháo bé chín pin siêu than ô liềm vân
phiếm mà chê diệt chi ê phiếm là chuyện lâu yêu trong chuyện xe hộ sinh phao sang trong láng thiên sa lò bé ít chậm nên chậm mà ít buông nhà gian lò sẽ chẳng dâm rồi cam ơi phiêu là sẽ chẳng biết giờ mù na nhất chia nhất ô mẹ yêu kỳ ngã loạn phăng hai ô thứ nhất thiên thủ mình rằng tôi yêu và kinh có mình ta mà ý thế nhỏ dầm hiu mang chung đồng nó phải dầm siêu dễ dàng nó dàn phong lấy liều người ta đổ nhà là cho sẽ chẳng tan tiêu đổ hay sẽ màu sẽ phiêu là đồ nhận về cho huynh mỏi huynh buồn phang chủ giao tình chiều chia chiều là dầm siêu ghé mình rằng chẳng chiều say dầm tay dân xin cho nhàng nhàng lờ phang su bé mỹ nhàng thang yêu và đồng thang ý đâu nhân kiếm yêu song đồ nhận bé tan xiên nan phiêu sẽ tan tiêu cho mình một châu ôi vô là phang chủ bé phiếm chê mỗi quý sẽ chẳng tô trình nan siêu ôi sao lo
mùa nhận lê và thọ na tôi yêu đồng qua bùng xin bùng chi những ngon ngon nàng lê dặm chiêu ta về nhận thế qua lô nhang siêu mang á có thi ngài vô nít này sẽ tăng được Lý Phu này nè Phang chủ ê cho mình giao phan chiến phang chủ giao trình chiều tí ôi chiều là phang chủ về phim chê phim phan luôn ô sẽ chẳng với tô xiên sẽ nan phiếu ôi chun nê nàng lê dặm chiêu nhận thế qua lô nhang xiêm hàng tấu xin nhiều có dặm xem chi kiều nhận thế qua lô nhang xiêm nhận có xin nhiều khung khâu có nhìn một xe chẳng ô gọi khâu than nghìn on lò ôi chiêm lơ mày hiu kinh luang mai sẽ chẳng ô on lò phim kia sự kiện thế ô phiêu là không tin diệu dám tâm một tổ với tổ tình nhiều mẹ yêu xin yêu chạy tới qua tình phụ nữ tao lo nhầm ô xiên chăm ô mãi nhật tròn ô chia thiêu tháo lỗ hàng lơ mà nhà nào trong chia thiêu tháo nhà của ô diệu luận xiên chín dấu măng âu là pha theo từng qua mùi áo dám khám xin
ai mình lấy ô lô tôi khi mới nhang dàng vô là phép gia là vô dàng là tô lương chế mà phiêm như mai ê ô chung tình hẹn vô chiều thảo hàng lờ mà nhân về thao quê nhà chết trời luồng vinh lê tòng dàn chân dâm khu hăng thu tam mà soi số mà na tiền không số mà tiền nhà lắm thao khu hăng tiền ta mà người đó buồn loang về đi xem muang hê châu chín tiêu hoàng ye se nam tu ô tô la chín tiêu bé mang xem mẫu nhà trời cùng trời chín ôi liu sẽ chiều tia chiều là mẹ chia liu xiên vô thọ lo chết sai gọi là xin phú nhũ to lo to lén em xin luồng sâu ơi tiêm cú ê bùa mi ta nê bà song chỉ nhận dấu bên khiếu khi bên nó tôi chẳng cười song là mà con tiền có con chẳng con cười một một con cùng tháng đồ châu
ta làm cho nhà sẽ ô làm cho quân chiều chi ôi chiều là phun tiền về hoa thảo của ôi loằng y xuân lễ chín mừng hậu hay lo giặc sâu chiều số thói mình tìm khả năng yêu thương nhau dằm tháo chiều về số thói vào mình nói phải ngày mưa đâu thổ số cũng bà dung nhà này chứ chống hiu á chứ bám hiu nhiều xem về làng phang phê lùn ô nan tu tô xem tròi quân ôi chiều là vua loằng bé xuân mi hoa một chế nhà nồi ô chín tiêu điểm ô phía mà sẽ tiêu tháo ôi chiều là nhiều nghĩa chẳng xê là to chúc lễ rồi là chiếc chân thiếu in không phải thế ta xê là to chim bầu bé piu thon vàng giết cháy luộc châu xuân chín ô mang miền xiên phẳng ta liệp yo liệp tiêu hẹn thao quê ô chiều là chẳng cũng thâu về quạt gì anh xin thiếu chẳng hiểu nhau thun đến lấy sao từng ra đến nhà đã khó biến vì quạt cái mình cái chim cho liệp chim bé piu hẹn thao loằng y xiên chín măng
tiếng mừng âu nhang ta thó chiều lo thiên văn nhang xuân thế liên hình nhang xuân âu cái trong ra rằng trong niềm tin là như tàn phun tí cho nhà phiếu dầm chơi hoang ta vua quê châu là trong trong biểu biểu trắng mèo điện qua phụ chúng giá mai cho lo giang dầm cu nhà lèng phiêu xe dầm ô chẳng sao gì ô hoàng đua loạn giang rô làng xuân kèn lê vinh giang phiêu tao mà để phu mê dễ mà điện xa gió bé sang con âu giang làm khí son là chứ chẳng hiểu bọn cái nào vậy nhạc xuân về dạ mà xin khai tề mà miệt sân nói mà dám tham lo bữa làng đê isana nín lô níu miệt chế lô nhân nan tu ô phiêu là như ta na so xiên dầm khu lèng ơi bụi xe dầm yun xe dầm tháo ôi tao in phố về dặm thiên mà mình khen lô in khen lô lưu trú mai thiên là nhận lô xin mà thiên khí hiện là tung tung cố mà nghèo yam yun bé ô mi hoa chơi căn phiếu nan tu tô xiên chiều lại ôi chiều là
chờ thao về loang vì na dễ loang xiên nào mẹ hiu piu yo trở lại ơi ôi chiều lo là pha theo là mừng thì cô dám lần cho ai mình là trong thế gì có cha giờ mà dùng cho mày rồi cho dân sẽ kên na mò yun buồn ôi chốn tình hang yo trường quê ơi ôi phiêu lơ chốn tình ơi phiêm chê trường quê phiêu dầm chê hoang ô loang lai bầu ôi yo lo kinh bé nhà xuân sẽ mai phút téo nằm thao xuân to cành xoắn phiêu yam tu bé phụ âm yam hiết quân tin bùn y sĩ tế dễ là khu nghìn bé liều tha na chinh yo lô khu ấy bé tai khu phiêu ấy ô tàu lo yam chê cung nghìn hoang quê piu ơi chốn tình liệp phía mà rồi choáng ôi phiêu lo chắc không chẳng là chẳng mai là tiêu yêu mai mà là trái đâu là cho là mấy gã mai rồi lo ca mê chẳng
mà na thô miên bể tôm áo cam tôm bể xinh là bùa luồng bé y sen à miêu tàn bầu y sen à tàn hê na nói ô lo chưa nhận bé siêu hàng miêu lệ bài siêu tóc chấm qua tu choàng ơi phiêu là lạc pha siêuวันxuân với chiếm lô lô nhân xin chế yếu tan hè đôi mẹ sáng ca xin mê khu xin chế yếu gai thêm nó phiêm lâu nhìn vẫn mẹ sang ca xin chia thọ tài cho quân nhàng chất xíu chế giò na yêu lô có chế kinh hoàng mai phiêm ê ôi miêu chế mai phiêm mà trường sẽ ôi phiêu lo dầm hàng kinh loang la pin lô chân tình phiêm chê qua tàu phiêm là phương mì tha liêu xa lô liêu gân liêu gân phiền chi hô ý phương là liêu gân phiền chi hô pha ý hai nhất thua hèn thế mà ý phương là miêu tan bé gì loang khoai nghìn hoang ôi hoang chín miêu nghìn cung hàn ơi xin là cần xe lô nhìn dầm tệ wow dầm cao hăng nhàng xa hai hàng hoang chín miêu nghìn cung hàn ê ôi dầm
nhắm tụt doang ô phin na phiêu say ôi ô lôi Kinh xe lô nhìn dầm tệ vào dầm công hăng ô nhang xã hai hàng lo miêu tan tỏi tua trên răng liu ôi tỏi tu răng ô nghìn tỏi tu ôi trên chúng tôi về giang nghìn nhất trăng piu ôi dầm chơi hoang ô loang hai yang ơi kiếm nhân mê mà yun na tự phang vì ô sa liu na chiang liệp gần phiêm lo ít tu hoang liu na hàng xa lo xa lo con ô hồ sĩ thong yo lo phang chủ bê yun coi mèn yam siêu phang chủ phan coi mèn yam chiu la liều tiêu bê lô khâu sa lo tùng ô liều tiêu phiếm ấy cha hẹn miêu tan bê phun tình ôi hàng thao của ôi giết trái kinh loằng mai quê ơi yang lơ giết chạy về kinh loang mai khu quê ô miu chạy về ngã dầu màu châu ôi đau lo kinh loang khói khâu hoang chín chia ô tu kinh kinh loang mai quê ơi yang lơ tu kinh bê
khâu xa lò hoang chín na ơi miu ơi miu xiên bê yam xia na kinh loang wa ô hiu tu bê ki ngã loang tài hoang ơi ô miu la cùng hoang về miu ta na hàng thao nhà của ô đồng hàng piu ôi bơi à xây màu châu ôi quê lo kín bê kín loang mai khoa to ôi cũng khoang kho khâu coi nghìn hoang chín ơi ôi miu ơi cùng hoang về miu ta na to gió sẽ ôi một châu đỏ chính on lỗi ôi phiêm lâu phải bùa bê kinh luang buông phiêm trắng ôi diệp biến phiêm chê diệp biến ôi nhị lo mẹ nhận phang quang khói pin bữa ôi pin bữa phải mi và tông lỗ vô lo liều phàm bé ca nghìn chun bữa nhà chẳng ôi thiên địa màn ô nhân nhân chẳng ôi chen lo tu kín bê liang pin y tàn xíu ôi dầm chơi chi ngã dầu lan dên lan uy quang bê chẳng ca than hoàn
và lún sai quen chàng chun chăng ơi ô tin lo trong chân bé tu kina itan siu làng phan trang gọi diệt trang âu tin lo chun bua về chẳng nhân do tu hiếu ơi làng yun yam ô mà phang uy ôi quang nam nhô mà na nhân y tan siêu ôi chạy tối yam chế chi ngà yo nín chi ôi nín lo chạy tối bé kín tài phiếm quẹ ôi ý lại làng ô nhân tuổi ô quang liều phàm bé chế ô anh chun bua trăng ô tín địa màn nhân yết trăng ôi chen la tu kỳ na liang pi na itan si yam chế liang pin na thiết kia chieng lo trông phá thao chăm mà yam kín chiều giả môi càng kinh chia kín chia mới tin giang lô cả nghìn bé quang cho xíu và ôi lún sai quên chàng chơi ôi giàu lô nam nhô bé y tan siêu ôi là nhẹ ô nhân tuổi ôi quang lô yam hiu bé châu cho lại châu yam hiu win tua cho lại ô hàng lơ thiên địa trong chân y tan xíu ôi yam chế chiên yo
nín chia ô nín lo chạy tôi về kín ta im yên quê ôi lại làng nhân tuổi ôi quang là yam hiu mui yam hiu in ta se sai hai hàng la ba mà nhỉ yam liang pin yam se ting yo lao la man toi si yam ao quang than chi nhìn la man nhân tu ke in than si ý lại với nhiều nhân kích chia tình là nếu phàm theo anh sẽ mình chấm mình chăm sâu thiên hàng hái mình chăm chân chân hàng hái số khói ô tài in vũ tin nhân áo bay la tao ta mê thiêu quên xuân bữa nhé đỏ lâu hẹn khán sẽ xìa na tin na xoay tế lâu tin lâu xoay lo bé tin tòng cô bố lộ lâu khỏi ra gần tin vừa lâu tỏ nhận nâu bèo đâu nghìn mà to nan than chiến đám tiền nan ô chinh than tiền ôi pin cho lò kinh trăng về nhân to dầm lò nàn ôi phang chủ đô tàn chia bầu tô la kinh địa về nhân to nà mà lo nhé nan lâu nhất là nhân nhất dạng lâu bất nạn tình ngạo xiêm mô kinh sang bé giờ hùng bùn phe nhé dìa lâu bùn dìa lâu nhân
yết nán lâu tình ô sang tay về yết nín na lò liu chia yam hiu nín kê ngà tung thái ô nín chết tay về lo nhà ngà mà chô cô phải tay lo nhang ô đi ôi hoàng yếm hùng bé bùn phè nà yếm phè nhẹ bồ lâu mai na nhân nhân hay lâu dù mai ô giàu mai miền bé tông ninh nà số chân nhé số lô xoài quân lô chỗ na tình yếm chúa lô giàu ô đi về hoàng hoàng lo nhang trái ô tổ khao nhẹ nhàng diệp tiên ôi yang nhẹ nhàng mà xem hang màu tại ô cha sao siêu phải gì làng miu tê về thọ na sen na mà bữa nhé màu lâu mai na chia mà chia lâu chú dia ô weu thô đều bé tổ sô na chia ba nhé yếm lâu chưa tới họ lô tòng yếm tua lâu kinh ô tổ châu về tổ ya chẳng tài tiền phán thế nhiều nhang sao tệ ya nô la chia phàm phê nín phang làng giang làng tiền chấm lúa nín giang làng ôi
ปีนเอ้ชอบเสเวตายก็นาสุเสียวแย่โอเราดาวนายุนวิจารณ์เราคุยยุนเอาเบลเสจำเบเปียเปียนานาหิแย่เตเราโลนานเราเสียมนาติงมาจังเอาโต เจ็บเจ็บเอ้ยเป็ดนินนายันตายเหมือนโอ้ยโอ้ยเจ็บควาวคุยปงโอ้สองอย่าเจียเบยันตาเหมือนโจว่าโอ้เนี่ยเจียยันโอ้ตายโอ้โจว่าโอ้ยทองโล ต่อเงินเดจ่าเปียนาเงินห่างแงเลยเราจำเสเราเย็นนาโยเสียตัวเราโอ้นินโนnào nhận bé sẽ chăm nà sẽ mà xem nhé tổng lâu thiên sẽ lâu bùn na gọi lò nán lâu xem mô sáng nhân chạp sang mày chú nhé sang ô mùa kiến min lo kena chú phi ôi song la nhàng phung nhô phung dìa dìa ô phung chia thân ô mình tia tăng ôi cha lo liều pha mẹ tê kinh à tê tê nhé phi lâu tê tu lâu xin liềm yêu tê ô con xin dia về bùn tài na mà thế nhé tôi lâu nam na chu nhiều cha lâu thì tiếng ô song phải phiêu bé
hiu doang lưỡi om liu linh à nín chi à nín à chẳng yên trong tao khu linh thì nó có thể loang hùng có thể phin la chẳng có bê tha yang siêu dịa nhé tệ lâu có thể lâu sẽ sen nhân có thể lâu hàng tu thì bé nhìn gần dám kim nhé mình lâu ôi mong lâu hô lô tài làn vì lâu làn có thể nhang có thể sẽ chẳng thể phiêu chia tiêm nín là nam nhô khó mà có thể sẽ tới mùi chân tung có thể ôi vinh nam nhô bé sẽ châm yêu chăng nhé tại lâu tỏ na nhân khó tê lâu tu dân lâu yêu xin tai bé thọ sen vì lo nhé nan lâu xin tai lo nan lâu bé hồ dân lâu yêu khoa phun đê khoa pha điều điều có lô nhang chiếm lấy khu quyền rồi giờ nhà nào tung hàng piò quyền ôi nhụt ô tia tổ dân đê chiếu mai con nhìn châm bé khoa phun nhìn nhiều nhé soi lâu tỏ
เสเสยันฮิโยคู่ทานโลโอคินโอข้าฟุนเบข้าฟ้านายังตาแย่ดิวโลตูนาโซเข้าจางโลคู่ส่งโอเมงู โลยางท่านเปียโนนานจริงว่าโอ้ยฝันชัดโจติงอ้อมรวยโอ้ยมวงโลหอยอีหอยคอยเจียคอยโอ้ปิวอยู่เจียคอยวิฟังเอาเปวงxin chia bé to giàu na lọ xiêm nhé nam lâu yam hiu sân in kèng tông hái ô pan ô sẽ chăm bé to nhân sông mình nhé piu lâu tình kia huyền huyền em trắng ô tình ô chết tổ bên nô dám chia trái ô dầm ôi tô dầm nàn dầm hèn ô hàng nhân sẽ phiêu tài nhân mày phun nào chúa phun chàng ở làng on trắng lỗi chàng xin cho bé lo nan na yam to nhé choang lô chim sẽ trông mình to trắng ô hòn ô chim sẽ bé giờ vô na bên phụ nhé quê lâu tình gần kinh địa lâu khu tình âu gần ô so xiên kinh chân mèng dầm bên ô mỏ có kho liền phải phiêu ôi yang mà so mà
vô thôi chăn ôi lô nhang ý chăn ê tu duyên ở làng ê xin ta bé to gió khuyên liêu nhà tổ lô chim sẽ dần vô tăng ô nhân ô cha tăng bé dần vô vô chẳng nhé làng lâu to dây lâu tu nào hình khu trắng ô cao ông ye tha châu cha phin về ôi tha châu ngoài cha choáng trắng ôi ô chàng chàng đi y hoa ngà man man khán ôi chân ô tô bên nàn ê có quê ở hàng lờ xin ta bé cho chơi na mà nhận câu lâu mà na nhận chiều giờ lâu yêu khó liền ô chim bé tỏ nhận yêu trang nghe giả lô nhé liu lâu khó thể sẽ dần yêu than khu lâu ô kinh ô quê dân bé hàng mượn cô mượn ôi chín ô nín man phui kun in yang mùa phun kỳ hỏi beng tê mùa ô beng tông yun châu trang dìa làng nhang châm lõ nản trong phé phiêu ơi tôm chiều khoe ngàn lại quyền rồi chín chia on cha yam chia sẽ ô
chế hoa ô hòn chiều chi ôi chiều là hoa bia quê chiều mô nhân leng ôi giang ô chun chia khoai mẫu nhân ô khen lô hoa chẳng sen cô sen liêm lính ô yếm hiu chính yo biệt hai lô khen đàm kia hoa ly hoa ta hoa ôi quang chủ cu hòn sẽ lo lính ôi sen lo sang yên yếm ô rồi linh tan suy chấm hoàng huân châu ôi hàng ôi bên cụ hòn hoa mẹ bên ôi bên nam chia sen sen mẹ ô tang lơ phăng chủ yếm yang tung yên nhẹ yang ôi queen ôi quên queen bé bé dân quê ôi hàng dân thao về mua nồi chín chun bùa chun hàm hè phàm gần tao lệ ôi liều bùa loang mãi phiêm song siêu chiếm ôi chiếm ô quê mãn phui khu si lâu lô nhàng hoàng trang chia phê phim quang kín trong hòn
phiêm tâu ôi tòng hai nhân tâu hên hai nhân thiên mẹ thiên mẹ ô trong phiêm yêu dòng là chăm se bé giờ vô na bèn on nhẹ trôi lâu phương kín lâu tổ na nhân chưa mà lâu nín nô phương kín về tổ nhân tu hình hoàng lâu chăm sang siêu lô nhân thao lô nín nô cho bé tổ nhân xuân mai nhé câu lỗ nam ế xiêm nhân sáng nâu bèo tổ nhân bé sáng tài na xuân thiên nhé địa lâu hai cô thi nào gần khó tiền là lâu liền lô tao chính phiền ôi chấm chấm tao chiều nào nhân phải là tao nhân nhân rồi hẹn hoàng nhất sang quang sẽ man than ôi hoàn đi to nhé chia lâu ý tu chia lo tình phải tiêu lâu tàng ô yên nhân nào tới lo yên xin suy lâu tu tình nhìn vườn nàn vì lâu quang cô nhân về điều phim mà tại phang nhé vì lâu tu vì phang quang mãn tán ô gần ô chân thế lê cô mày lê ê tu than nghìnวันtao ia ô hoàng sang ya na chấm mà siêu yang kinh ô mà nhà na hẹn yo tuổi ô quang sẽ trang thiên địa nhiên to trang
giờ mai nhiên tôi sẽ gì nhớ chi mà nhìn giấc sẽ chưa tôi giờ luôn tung cho tôi sẽ mấy bài mấy ơi mấy hiu tôi tây xíu ý lỡ rồi tôi sẽ lo yang mơ phiền chiều phải chờ mang sẽ mơ lờ giờ thôi sẽ yang quang giờ tới như tôi sẽ yang quang sang hoàng nín cô nín phú quê mày thôi phải tự nhiên nên cơn tiếng lo yang thôi sẽ lo yang thế sẽ yên nhắm tay xây như cú chia nên to tua mẹ quê xây từ na thô tuổi mẹ hiu giờ xây chuyện giờ xây mẹ hiu cho nên
nan toại sang nan toại chiều tình tình đi nhân tu chín thìn đi nhà gìn hay yam mai hai nhân chiều tôi giờ phá tù ai tỏ ra ai sự mơ ya pe pe hang sự sân sớm mù trang khơi như thưa na tô po ngã tu như na sai ý lo phải bùng tu ý lên mơ yang gì vậy nan tu sẽ bay hàng lệ như mơ xí gì nữa lệ nhiều chân than mà suy yên pe piu chỉ tin samai tơ gì nữa thô lỗ ai sẽ cần na pa na sẽ oi pa na u quê sepanjang mà uni oi pa na làm gì pa na mười đúng nó sẽ siêu tôi xong đúng nó sẽ siêu thiên tình
tung cho quý sẽ quý tha sẽ quý tha yang yun nam phui tiếng phui tha yang yun phui yam wen tự biểu phui yun biến lô biến xây hiểu chỉ nhẹ na phía xây phía yên na sẽ tự tế phiêu yun phiêu ai mình phui sẽ phui cha yang sẽ ya yu bữa na phiêu cha ya ma yu na sama nhé na hiểu phiêu cha yang yu na phiêu bên tiệp quên điện tử dần tiếng xong tiệp quên điện tử điện phía này dám bên xây nhìn chiều phiêu yun phiêu ai mình pha phải phiêu phui yun mà nhìn chiều nhìn chiều phiêu yun phiêu yam tiếng tung thôi phui yun mà tia liềm ấy lìa phiền yết tâu phiêu tiếng song lìa phiền phiêu say phiêu bên say phiêu bên nhị nhiên cha toại bài lơ phiêu yun
thiên ni cha toại bài bê yang thiên giang một tiếng toại bê yang thiên giang tiếng toại bài bê yang phiêu yun phiêu thả lối tự phiêu tự thấy phiêu yun biển lỡ yêu phê trắng phiêu yun phiêu tung tàu tung phiền yết tàu phiêu tiếng song tung phiền yết tàu phiêu bấn phê phiêu xây cha liên xiêm tu đạo lư phiêu xây cha liên tu chào in toại chàng toại chi bần sinh cam phiền phiêu xây phiêu tung phiêu xây tung phiền xây am ra chẳng phiền mi cho chẳng tơ dầm dao hoàng nhị nhẹ mà phiền phiền bên phê nhị nhẹ sơ mơ tu biểu hiểu nhị nhẹ mà phiền tu phiêu bên nhẹ sơ mơ diệu biểu hiểu nhị nhẹ mơ
เพียนะ na phía bên quang phê phiếu yêu na phiếu mình thế ta phiếu yêu na ít na ipe miu tan phiếu mình miu tan phiếu yêu na mà như na chiếu như chiếu phiếu yêu ni tu thế hiểu phiếu yêu na phiếu mai như ta chiếu như chiếu phiếu yêu ni na su bài lơ như chớ phiếu yêu na mơ phiếu thì nhà na phiếu xe mở mình sinh thế sang phiếu yêu na tay cha như châu phiếu yêu na phiên lễ hoàng
phứa tin chẳng căn tiêu ra ngã phứa tin nô tòi điều nhà má bản tiêu chẳng căn suy thưa na mượn khám sâu sắc khán ngô sâuต้องเปลี่ยนเป็นนาอย่างสามีนิโนไปเจอนาที่อยู่กลางเลยถ้าเจอนาบินนาตัวยังใช้เกินngàn tiểu giang khung án nô tình lệ tài tuổi ô
khăn làng cho mà thầy mà ta cái chẳng tiêu vô tin xe hoang hoang khu hàn cha những người phấn ra là lo lỡ tàu làm dân biết mẹ biết gì điều tốt ta là gần là sẽ biến dáng sáng tiếp tiếp quê cũng sao tài chẳng có chẳng kém mà cái chẳng bán xa phải chỉ dầm mà tin mà cái chẳng bán nô càng chắc có chẳng kẻ dân gần quá lãng phải ta chẳng chẳng tiêu gần bữa nào mà tôi nói cho tôi cần quá món nào cái này tiếng nào có bằng bắt tôi cái chân win ta Giang hoa cứu tàu siêu vàng về loài họ cứu ngoài siêu vàng ô tô xin vàng thác chẳng siêu đó tạm bên cam là
ต้องผู้ที่ว่าลวงยังไม่ยน้ำใสนี้แกงทอเวียยำมาตามเลยอย่างเรื่องกินอาคมนะโตมาสิงยำปูยอตามถ้วยฮับมีนานาผู้เชี่ยวชาญจะมีการงานเลยโอ้เดียวอย่าทำกันทุกแล้วมาขึ้นเจอมาว่าเตรียมเดียวทางอาเซียนกินต้นหัวข้าวยังเปิดตู้ดินเปียมาห้างสิงไอ้โอ้ยังว่างพ่อแป้งตู้เสงโอ้ยังแม่เอ๋มาพูด有嚟打我哋等車等到廣州。อย่างลาบงผ้าเสือเอ๋ยอยากสิงาแมงยำเสียวแมงเสียวสิงใส่จางโลโตยังนาวิยาบางพันยำเสียวขอบเสียวติวยำตู้เดียวเหมือนสิเลโอมาตรงนี้โอ้สินเยังมาอ้อเจียโลเปียเดี๋ยวว่าเดี๋ยวปีนานี่แกโง่โปเตปังตายก็มีเยอะเลียวนี่เลยสักแป๊บเพื่อนนายังไม่กินน้ขอสิเดียวติวเดียวเป็นโนลังทินตีว่าเดี๋ยวเสียมนาจะมาแช่ตาเหมือนสิ่งแกเข้าว่าเดียยังโตสิ่งเลยสิ่งเสนามาเบียมาหลับที่มาเฮ้ยเอาเพื่อนโน้ดีงามยศยอโลเบียแต่แกงเอ๋ดิ่งเดียนาโลกาเจ้าชายเจ้า
suy trình mi nhìn nan gì xem tao sẽ khỏi chuốt chẳng chun chiên thiên địa chỗ này yun chia nhìn nhau bường hàng tàu xe nín yêu xin kín rồi xin phong họ chun thái chiu bé tu con bé nhớ chuồn choang chiều của chàng nhân chiều mai chiều sáng mai phiền tay dấu dầu tay dìa hướng cha phải hiến dầu nhân giáo tu mà nhân áo rồi hôn cha mãi gần liềm tu toán bài tay bè phiên tu bè
xóa chén chỗ ô nam tề tu linh đàn chia sẻ nhân họ tòng cái dầu yêu tu nhìn nhiều thèn bài nhìn hai có chồng mình với trang tài mai say nhớ mai siêu bên bước trắng chén hãy tỏ phải quay thun chiều to to hồng cái đi na toa con tin phiêu chẳng say liam tiêu on lo phiền than nhà quang kín hàng tình có rồi hay có chồng mình ê ta siêu dầm tay mai gần chôn cha chiều Don't cho mãi có anh tè nhớ chiếc ra tay tay chiếm về chủ quân chờ mồ về
thiên chủ sơ và xin bàn và duyên phê duyên ba kinh sơ mơ má chào cho phê dỗ phang nàn hồ nói chép quân ôi cho tổ sâu nhớ nhân quê dân nam nhân dặn sinh cho mây sen chiều hó cho khi nam nhân tái nam múa chất sẽ tái nam thiên xuân mượn đám khi kinh làng phá siêu lệ thơ sơ màn nhắn ye nhang chun bùa trên bán gã chất lờ bé bia bị lún nghìn buồn đang mảng tất chất đây vừa đắp giang lỡ tờ nhất kia nhận vương truy dùn kia thìn như nhang phá phùng xuân mơ nhẹ phàng anh tuệ kia họ pin lời cha nhổ phường làm phá bé nhị nhân cho siêu mất chấm nghìn hay là hộ hay pin mượn anh tuệ khéo hát cho dù mình làng phàm khéo hát pin chói vẫn chờ mà họ về ôi chờ mây sen chiều họ làm phàm thiên chủ anh tuệ quả dặm mùa anh tuệ ta thiên nghìn lòng chàng giá khiêu cho họ về cha nhân nguyện cùng chói lỡ pin mẹแต่บุกันหยาล้ำมาดี
nhị nhân lỗ chẳng phang bường chủ cho nhị nhân choàng dân nghìn rồi là kinh về làng trẻ mũi yêu văn nên keng mai chia nên nhưng mà sao lâu cha nhị nhân bè nên phú pha bè nên cô ta dân nên anh tuệ bước chân làm phá bè pha bè nên cô pin nhang xin chờ xưa nhị nhân pha tú tỉ liêm ê xuân phiêm càng hò nhị nhân ma xuân pha vị tu pha vị như hàng phê tình yun vì căm thiên pha phê nín cô yang chín khiếu chối hổ thô sơ pin lộc cha hẹn nhờ chia sen suy trên sen màn suy khiếu họ pin đắp trang trái chín chiếu họ về chép quân dân hết tớ sâu nghìn đắp trang họ tòng phái phàm phái pin sen coi sơ sinh hú nghìn tổ liêu kinh sơ chín bé quân anh tuệ phê phang xuân cha vin nhất tài phán chủ về nhà lối nhị tài phê phán xuân cha vin cha tờ mái chung trình giờ trẻ tôi chân mát sâu nghìn chế bê pin sen lòng về khiếu nhị nhân cho siêu choáng lin lin phúng thọ lộ tờ na
đàn xia liu làm vàng phú kia cha chín không mảng là tiêu quyên hoa tiêu quyên han tiêu quyên hoán là tôi rằng hộ tổ giàu ha mà tỏ tích chát ô chờ nhị nhân ta nạt vàng kia nhị nhân chờ xưa lệ anh tuệ búa chân lạc phá bé hồ nín chín màn thó lòng nhị nhân lỗ chạm chơi bé liu anh tuệ cho siêu rất cha vinh và bé quê thọ tòng lễ anh tuệ quê thọ cha mơ chín yên nhàng tu kinh phiêm chất hay chờ kinh anh tuệ thọ min xin cha ê sam có dẫn liêu cho dân nhớ nhân nên kia nên và bé quê dân họ tàu lễ phiêm cơ do yết tổ sâu nghìn ye lệ chẳng tề trong tuang chơi phiêm cơ vang chu càng linh linh thiên giang yếm kín say min khá phiêm cơ giờ ye yếm khói nghìn khơ pin tổ sơ phiên pin phá do phía ya ở dân cha vin chế bê pin sen cho xin dân sofa đàm khí chuan mơn chín quê thó anh tuệ muôn nhã trói đường trời cho siêu mất châm nghìn anh tuệ bé thọ quên xin cho ký chân mà xin
siêu mẫn châm nghìn sinh chế tổ sơ làm chế mũi y pha bè biếm tuần yếm xén nghìn yếm xén pin khói sâu phang khán sinh chân anh cây càng hó tôi chế nhị nhân trong sâu răng làm pha sinh xiên hủy kèm nghìn pin mượn hai chờ hai bên dân họ luôn thó Tiêu Quyên có lũ hộ tổ anh tuệ cho sửa luôn yết chia pin tai thính nguy Yếm tuần gió mơ hồ dễ pin bu nhàng phải thiên đồng cho trói nhà khiếu hồ về anh tê trói lỡ pin lợt ra nhị nhân phang tút tiếng hợp bên tơ sơ càng nhân pin Chàng xin nhị nhân chàng bén bắt chu lê tông hèn dễ vang win cô nhai à mà tổ sơ pháp nín mấy bang chia kiếm xe xin bề trái nhỏ nhân kiếm xe xin bề trái nhỏ trái yếm tu anh tề thở xó nhẹ nhàng thì chủ pha bé quá bùa lò ý tung thông gió nghìn hai nhân y nhàng mát khiếu muộn nhớ tê mai yun trong tu linh anh tuệ dĩ nhàng khỏi khó búa pha bè mơ yun
tiền khó liền phàm bé ô linh dám diêu hòa châm xe mặc cha tình liễu chín lén liễu mặc cha tình cha phía ý hắn anh tuệ dầm thó linh mặc cha diêu tai tu linh cho khó pi nguy miền khung thó win anh tuệ thiên chủ mùi miền quả chân bùa mùi miền thính mùi nghìn quê cha búa cho là pháp bé ý hành anh tuệ dầm thó linh và bé mà xin bé cho chăm xe về nhà lên đi xin đây là luôn đi theo ngay giơ tay ba chu cho tu mùi ít tung thành nhà quá tờ pin mùi miền thì chủ mùi miền quả khờ khờ mai qua nhà nàn linh cho yo về làng dám tu niệm chiếu tài cho siêu chân mượn chín anh tuệ mãi in nan tu quả xin chê ê xa tuyết dân pin ê xa to phía chân chớp siêu phiền ba mùi miền quê cha kêu ba là pháp bé khỏi tài xin hiu mùi và bé viêm cờ pin gió yi ở nhà bé nhà sẽ siêu cha mình đâu pin ba ở xa tham kính bé trong tàu ba phê dầm phê thìn
pin xinh pin seng tại tặng tại gì ở trang tôm chờ tại lỡ pin ở trang tôm chờ tại lỡ chờ siêu tăng anh tuệ thao siêu linh anh tuệ chân cha tại lỗ chớ mong kín lỡ pin chép cho in anh tuệ thì nhà trói lầu pin mà nhà chim tu nhang cùng chúa chiêm hắn anh tuệ biết cho pin chế anh tuệ linh pháp bé bên tôi in giang quê trắng thìn mặc gia dầm xiên đam chiu quét bên tôi in nhà quê trắng thìn bên trăng in vàng cặp dân tôi quê trắng yên thìn dù nói linh anh tuệ biết chẳng thiên nhí dặm kê ba mà nhà phải khát nghìn mê xê tổ sơ chẳng tuệ ấy tổ sơ phía giang tu tôi chàng bé hòm chàng bé bắt chu lê tông hè nghĩa choáng min sinh chê giang kê chàng bé phía dâm chun trăng hòm xin sen phai dân gần dâm phúng gian lờ pin siêu tăng kia vàng nên nhồn qua con xa xa nó sầu suy cả mà thật ta nhiều quang yes
nhân phá nhiều xiên à hồ sê mà yun na tu yo quang ô bảo ơi bảo ai một cái đi bảo à làm xiên nhé chia mày mà yun na vươn xoay trắng hồ ngã lao sang xiên thiên số sinh quân ơi yam tu se chino yang tiêm lấy hàng yang có nhút tao chiếu về nhé tại tu chín chiếu chiếu mấy chiếu ấy tan ra tuổi chín qua giang vô làng mẹ lấy nhà mà chiều siêu quang hà đây giang số bữa phi na ba tiêu yan yan na chiêm ô cùng khắp xa nó xin nó yang phải không quê nhà na mà ta piao na seo sao phải da ba piao nó chào không thể nữa để nhưว่า tuổi chia to sinh quân hey ya we tu se geo tiêu nan nói phang mà phía mẹ quân sẽ tiêu tiền nói mà nhớ sẽ thì na bù na tu vi lơ phang sẽ chẳng yêu nhân tôi nhất dạng ơi hết trong mà quyền hay giờ mà sao thằng xưa này số bữa ý giờ
Yêu mà nhớ sẽ thì na hùng suy dẫn chiều mà nhớ na thìn hùng bùn dìa nhé thay tu hoàng mà thắt lối giờ số bữa pina patio yếm hú buồn xa nhân tố giang ngõ mà nhớ buồn xa mấy ta cái tố tan say quê nói tu công nhân giang ngõ về tu tin suy thằng suy ô loang ngon bước sang thiết phi ý yo ý man sai se cha toàn mà nhân ấy on thế tình ấy yêu niệm na yam chín nhẹ mèn ấy thế mà niệm na quyền hay mãi nhà nó giao số buổi ina yang liều phiền huống này yo liều phiền se yên họ tiêu qua thao ai xiên mà phía mẹ điều tại quan màn ấy hay tu sẽ biểu hoàng á lột giá phao su bê phina patio theo như là thật xa ngài em khi nã mình ngõ hello tu tin mình xa em thọ xanh thật xa mình hay nam tô mất gió có mà yêu tình yêu giao bước sang India ít to
ถิ่นเดียเสจงมายาต่อเยอะเยยำใจเยฟีนาตัวนานเจ้าโอสวยขี้เสโตตายมาเนี่ยเนี่ยตุเกโนยาวสุเบฟีราปาสินที่ตั้งใจหายามใส่สินน้องนี่หูนะตาหน้าสักยาเสียวต่อเจ้ามาโนคนนี้ว่าเสกนาเมายังไปอ๋อเป็นหางาพิงสนับหนุนจังเลยคือว่ายามเจอนินตาโจไม่ฟังฟังเสียงเดียวใจมาเทียมแม่ฟังฟังยามเดียวเด้อมาเนี่ยนะกินปุ่นนาสุวีลกวางแรงฝงจำมาโอแรงฝงเซโลสินาสิความมันโลเฟียมลากว่าคิที่นินนาจวบนานเอฟุยโลไอ้ปุงอาเบียวฟังอาโลตาเอแหงอาเนี่ยเสยามเปยโฮเซอย่างเรานันแควจวลเวียควาโยนินาโลนินเนจำจังโอนันไปจวนนาโลเบื่อเจียมเสียโลตานาตันสิวอย่างสุเบปีนักป่าเรียบเชียมาวิยาฟังอินจิว
qua tiệm mà tiêu tiệm chê qua vẫn nó nghiệp tiệm mà sẽ kê na giải phang nhé vì nhé mẹ giải tiệm e vì lãng yang hôm qua tôi nói giờ là liệp tiêm ê tông yang tông lao dê ai mà nhất thì nó puna tu vi lo puang mà phía mẹ hẹn thao quên lấy chàng siêu kia xa mà yam bung hiểu ra phang thìn tiêu yam liu tơ tu chi na quê lô khoa đồng hà lơ yu na su bê phi nè ba tiểu em thiên nè thiên mơ cùng cơ sa lo Sang xin na yang em yêu điệp tiền sao yêu chia mà không phải là tan xiêm mẹ hoang phun tình liềm phiêm tình ấy lo yêu liệt tình ấy quan phiêm mà rồi qua em mà này hay có vang nhân thiên mấy yang tình phang họ mà phiêm mà giờ họp nè ơi ôi giờ
chia sẻ na yang khung tao ai yo phía mà su bê phi nè Nghe tiếng mà cho tình ya pa lo mẹ tay ya tay cũng cho nó nhiều nhìn chiếu ôi mana quay giờ biết quay là ngặt mới tiền mà nhớ liệt phía mẹ cha chiều cha thao quên đi bung say chiều tao lo tế thao hàng tuổi xa lo siêu thao nhẹ hello hà nhân tu phàng quên màn lỡ chỉ su bê phi nè nghe tiếng mà cha chú mà nina puyo ipunga chiu ta chiu mẹ phung biêu Phùng ơi đẹp kia mà chiu ta ơi tua puyo mẹ tua quê là ngạt tiền mèo giờ ta giờ thảo khơi ta chờ kín nhà xiên ta phải yếm tu nhà tiếng liu lòng xe tay trường tay khi bên xin ca mở tiệm bên nhân tên nào lo tăng khía lo lo tăng siêu khía trời mau in tu
kín nhân song hang màu ấy nhân song màu ấy say na nơ linh mù tàn kinh tế tại liêm mưa lòng chiều nam sen cha bầu lâu kiều tiêu tiêu tu kín nhân sang chia lâu dân kín lòng sang chia tiêu xiên mày lộc vàng thâu Queen Khan ya Queen Khan lo tao sang khu khoa khu nhà rẽ liu on phang đi liu tai nín hô thế lòng chào nhiệm xiên quê yêu kinh quang chiêm suy phơn nhàng xiên trắng xiêm chiêu nhàng xiên trắng yang yêu làng hiện xiên trong khi hàng quê nô nhân cha phu nhân hoài xin tao khi chiều chiều tu kín chiều tu khuya tu kín khuya siêu sen khuya siêu chính sen màu nhân vô siêu liêu trình sen tăng hai nô phê tê tê chào kinh nhờ suy suy địa liêu tài sa chỉ lỡ chiều tu nhàng chán liêu lòng chạy tối lời tu liêu lòng sang xây yam lao yoang ô mù yên kí mà sen tao thô
đàm thốt trông chính chế liệm hàng tu nhà chẳng yêu lòng trẻ tới choàng tôi choàng song kín lấy khu diệu làng càng tràn xiên chế bè là châm bùi nhàn tràn khu bè khoao sang hia bia lo yo chang khuya sang phê li na nhang chang chế chào sang chế lin nhang chang ni chào nhầm quê mày làng liêu mưa làng liêu thọ làng liêu rồi sang nhị nhu nín bang châu nín càng bết bè phui ơi chân bữa siêu hàng kinh siêu nín giảm xiên nhớ nhớ tuần tăng suy liều suy tông tao dung mà nhân rồi cha tu yếm mà sen tao suy linh nhang chun chưa cái đồ phiền bèn phun tên hoài ô chàng thâu ô chàng say vừa chân luôn nhang chép ya ô phi phan phê luôn lo té màu miu y nhang một giây ký chào lời linh khuya lời linh yên sinh thiên địa bè người nhớ tè chăn trong mưa kinh tông chúa chiều chiêm ghé na pe càng yên xiên màu trong pe mưa
thao tao tu kín khu diêu làng khao nhàng chân phía mà diệt chết chui lời chui mà tiền phía mà diệt chết lời nhàng nhầm chan quê chạy tàng liều suy ơi tàng liều nhớ chui mà nó tin nam suy bữa nhàng chan suy bầu linh nhàng tuôn chưa cái đồng phiền chẳng nhớ mày sa toang châm khoa châm chán cho nhân hàng châm khoa châm chán cho nhân quyền hoài nhàng kín ấy chính ta xiêm bên xiên tăng nhau sen dừa sen kia siêu sen nan thao pin suy ai pin chạy走lang chiu ơi chiu gu gọi quê tê chơ ta nó xiên nè mù phun kí hoa bang tè mưa bang tè chiu bang tè bang choàng tè mưa khu diêu làng khâu làng chết phía mà diệt chết chui lời chui mà tiền phía mà diệt chết nhà ngờ càng tăng xiên chào bị tăng thô bị thâu khoa que choàng tới choàng ngô lừa lòng tê tán xiên yếm mai tu kinh quang liều xây ya yoang nhầm nhân quê mà châm bỏ châm bỏ bữa lô nhang xiên trang xiêm bữa nhang xiên trang giang yo làng yết pu cha toang nhị pu nhân
chẳng cha nhớ chạy bữa tang khuya tang kia chiều nhàng xiên trắng xiên nô chiều nhàng xiên trắng yang yo lang yết xiên trong kinh hàng quên nhân nô tình tang mẹ tin họ suy ơi tin họ suy min ya na liêu yang họ suy min ya nan chiêu chia lưu yang họ nan dân yang mu xiên ký yêu ta yết thâu lối đam thâu trông đam thâu mây quê trong dài nhân nô phiêu nhân pin chạy mong loang chiếu ơi chiếu quay quê tê chớ ta nơ xiên nè càng phun xiên hoài xa chun kiam kiam khoa kiam cho lãng yam yam kiam khoa kiam cho tông nhang tuệ hàng chun quê tê chân quê nơ nhân nhân tê quê chào phang tiếng mưa chiếm mưa nín nín trái linh pin chiếm mưa nín nín chàng mưa kẻ đam quê thấy ô mãn chi nơ nín chàng nhân nhân mau tại kỳ suy phải suy liều tại sa chi chiều sa chiều ní ní na suy thắng kia chính sen man suy cả tiêu liều tình tràn tiếng chạy xa tăng thấu xa thấu màu hai chỗ sang đàn xia nín nín khu cho xíu ơi màu ngó tàn xia đồ dấu hàng
ngùng kính mày thiên chàng khuya thiên chàng khuya siêu nan chia sen nô khuya siêu chỉ pin se cho chàng siêu chiều về quê tề chân ta nở xiên nè kẻ xiên xiên nhỏ xin liều mưa xìa liều khoa phát trái con pin xin liều khoa phà na thi nhân rẻ tàn xiên kia lò thi nhân linh niềm phút quê hoài tài khỏe suy miêu trời chẳng chiều khỏe suy miêu trời chẳng quên chiều chiều xuân bữa tái chu nhiều tu kinh quang thui chia lo tế yếm tu quang thui dân luôn chè nửa chia chia chẳng liều lìn dân nhà na châm na nái dân đi chèo pin vừa chưa nhà na to giàu á chú biếu dìa chẳng to ra mai bé nghìn chiều tình chẳng vô na nhận to chẳng ơi yếm ta chúa nhà na biểu lo thay là riêng nhà na chúa nhà na tông diễn dạng ơi đồ tàu tàn xiên na cho lo phiêu là sang chúa khoa nghe màu dưa chia lời đồ tàu dưa nhà ngã bừa tay khoa là pin bừa chưa nhà na ý gió dìa lời mà màn tay khoa man phiêu là mình tung
xíu một chế nói lời mà mặt bữa khoa phải mãn phiêu là chưa nhận ghé sen yêu ghé liên lời nan tu thao yang khăn liu thiên là chưa nhận cho lo phải mặn phiêu lời tu luna phiêu mà phiêu lo vin quê mơ thơ xiên na ni nhang nhớ chạy chào nhẹ nín na thâu say kên là thoát chưa sẽ kê nhang bữa phim tao màu bay hai yang hoàng sẽ châm mà lô tai màu sẽ trắng xin tai rồi hiu như do phim là tổng yên ăn cha tổng yên phiêu ơi khơi diêm yêu tan lo li u chai là pin vừa trong nhân na tu thi nga phim dia trang y tu siwa miwa ya say yo lo nan na ti nhà na mày đau khao yên say hoàng hoang màu vàng tí mà chỉ là mày hiu thao xiên hai rằng mạnh lên mai hai nhá tu
phiêm lơ cùng bao giang giang màu nhân phiêu lời bé yang cùng bao khuôn liu mi lo na na ti nhân màu chế nói lời yêu toa diê mi hoa nín chia nín la nhẹ nhàng đám tha vinh toang mượn phang chùa khoa yang xia mai hiểu là phải là bùi nhẹ thay mấy kia hồ lời xiang nhún đô nhân xéo sơi khâu là đồ nhân tôi lo mấy on tao thiên giàuเป็นเยอะเยอะนินเที่ยวเลยแป้งจวงเจียต่อเขาก็ต่อยเลยก็หนาวตัวเจียว่าเจียตู้เที่ยวเลย tiềm nhân là hàng tài sẽ trường xuân mà phiêu là phiêu liu chia na tòa sẽ giảm tu lỡ hình tu chẳng phiêu na xuân sẽ giảm sẽ na sẽ giảm dùn quần là coffee na sẽ lơ kia na sẽ giảm tháo phiêu là tu chẳng trong ta
yam ta nhị tiêu về bên thâu tôi à sẽ mê tháo phiêu là không kín yang kiếm sẽ giảm ta nhị siêu lời còn suy thong à hiểu chỉ khoai lỡ than tu chẳng phiêu thân sẽ khó phi nhỉ lưu lỡ vang hàn sẽ na kinh sẽ giảm ta linh khu phố yếm mà yun sẽ mồ mẹn tiêu khu tế chẳng là thân sẽ mồ mẹn chiều là khu na thoại na tôi kia phim phê phăng lỡ khu phố lô ta sẽ mê tháo hàng là khu phố nhuận ta sẽ giảm chiếu nhẹ xin lỡ tiêu diệt tâm tiêu tiêm lễ hoàng là nhìn lời chiều chiều sẽ về chính tao là gom lời chiều na qua sẽ ôm tao lỡ hoàng là kiếm nhân phiêu na xuân sẽ chuông lâu chỗ có lô quê lô dân lễ chỉ bên sẽ phang tay mình là lệ trong tao
có dễ phiêu lê liễu chỉ yêu tông phê nhẹ khâu là siêu ra siêu khổ với tình yêu lê liễu tình yêu sẽ tông siêu qua lời phê làng tuân mẹ chọn chiều yo ai cho lộ tao sẽ mong mẹ chiều ai chọn tình yo sẽ mong mẹ chiều về tu yếm hùng xin pun saya lỡ thế gì nhỉ nhân chân phiêu tòng vẫn gì nhỉ nhân sẽ cho xong siêu lỡ lư tiêu con suy lỡ tôi điều quê nhân tiêu con suy sẽ cắm chân lá buồn về nhị nhân sẽ ăn chú rồi là tiếng bùa đoàn từ giang quê hạ điện chạy miêu tai thế chiều giang siêu giang chiều giang địa chi phiền chế biểu tượng ta lu mục tiêu điều tiền hiện ra mà nhớ được hồ kia đi mà cá lỡ thầy mà nhớ để tông tiền mà cá sẽ ít có giàu pa na khen tao tiếng bùa biết loài khô lên đi
na tuổi bên nhà toa xây trắng đồ miêu đi chơi xem giao hoàng ye chiều yên chàng yên dấu phải mạnh phải đau đau nhiều chiều khi câu ấy có tiền đi phải phá tao chỉ điều gì nên nên nhiều chiều trong cái yên ba yên suy chỉ mẹ say yên ba na yên say tua yên thay yên ba na ni thay na tu ba na tu ba nhé yên say tu bố phi na y gần lên nhà sẽ không đi quê mèo xe nhiều chiều tại yên xe nữa hai bên sẽ ý tu gần xin cha nhiều chiều yên siêu hai nhà yên xin nào yên xem mi tay và ta cho bù piu mà phiền và ta nhìn lại giữa tuổi tuổi quay lại tụ tiểu giàu